Xin chào tất cả các bạn nhé. Hôm nay mình chia sẻ với các bạn hai cái mẹo về gỡ keo 502 khi nó dính lên tay và keo PVC khi nó dính lên tay. Hai loại keo này trong cuộc sống chúng ta sử dụng rất nhiều, và cái trường hợp mà nó bị dính lên tay, lên quần áo, lên đồ vật này kia là rất là bình thường, thường xuyên hay bị luôn. Và nếu chúng ta không biết cách thì chúng ta sẽ rất là khó khăn để lấy nó ra. Ok, thì trước tiên mình sẽ chia sẻ cái cách mà gỡ keo 502 các bạn. Bây giờ mình sẽ cho keo 502 dính lên tay của mình. Các bạn sẽ cần một cái chậu nước đá và các bạn cho tay vào. Các bạn xem dính nè, dính này, rồi các bạn sẽ cho tay vào. Nước đá càng lạnh càng tốt nha các bạn. Thì khi các bạn cho tay vào nước đá thì cái keo nó sẽ khô cứng lại, nó sẽ cứng lại và keo nó ra rất là dễ. Rồi nó ra nè các bạn. Rồi ra nè, thấy không? Tuyệt vời không? Đó là trường hợp keo 502 nó dính lên tay nha. Rồi tiếp theo là cách gỡ keo PVC. Keo PVC khi mà nó dính lên tay thì chúng ta sẽ không có dùng nước đá nữa, chúng ta sẽ dùng cách khác. Bây giờ mình sẽ đổ keo PVC lên tay luôn. Trường hợp chúng ta đi làm nó dính lên tay. Xem nhé. Để tẩy keo PVC dính ấy, thì chúng ta sẽ có một cái hóa chất tuyệt vời luôn. Và hóa chất này luôn luôn có trong nhà các bạn. Đó là cái nước chùi móng tay này, tẩy sơn móng tay này của chị em phụ nữ. Các bạn xem loại này nhé. Rồi các bạn sẽ lưu ý cái loại này này nó sẽ không có acetone, non acetone, tức là dùng cái loại không có acetone nhé thì nó mới tốt. Rồi các bạn sẽ cho tẩy sơn móng tay này lên tay, mấy giọt thôi các bạn. Rồi các bạn xem này, cái keo nó ra này, kéo thành màng này, thấy không? Và ra sạch luôn các bạn, thấy không? Đấy, ra luôn này, tuyệt vời không? Các bạn này, ra sạch nhé. Nhưng mà các bạn xem tay mình này, đã sạch rồi, tuyệt vời không? Quay lại vấn đề về cái ban đầu, tức là cái mà gỡ cái tay dính bằng keo 502 các bạn. Thì các bạn xem cái tay của mình này, mặc dù mình gỡ ra nhưng nó vẫn còn dính cái keo lên này. Đó, keo nó vẫn còn dính lên tay và nó không có sạch. Thì các bạn sẽ chờ nó sạch rất là lâu. Thì để cái loại cái keo này ra, các bạn sẽ dùng cái nước rửa móng tay. Các bạn chờ một xíu thôi thì nó sẽ bong hết các cái keo nó ra các bạn. Cái keo này, cái chất tẩy này nó rất là mạnh. Không, các bạn thấy không? Cái tay đã sạch sẽ này. Các bạn thấy clip hay tặng mình một like nhé, và nhớ chia sẻ với bạn bè các bạn. Và đặc biệt là các bạn nhớ nhấn đăng ký kênh và theo dõi video vào 11 giờ trưa mỗi ngày. Đấy, một ngày đều có video mới hết. Các bạn nhớ đón xem nhé. Rồi, hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo nhé. Xin chào.